Làm thế nào để có thể tự tin nói trước đám đông? Làm thế nào để có thể xuất hiện một cách đầy thuyết phục trước công chúng? Trong video này tôi sẽ chia sẻ với các bạn 3 bước vô cùng đơn giản để làm được điều này. Điều đầu tiên đó chính là hãy chuẩn bị để sẵn sàng 200%. Một trong những lý do khiến cho bạn cảm thấy thiếu tự tin mỗi khi xuất hiện nói trước đám đông đó chính là nằm ở việc thiếu sự chuẩn bị. Đừng nghĩ rằng bạn chỉ cần dành 1 giờ, 2 giờ là đã có thể sẵn sàng. Ngay cả những diễn giả rất nổi tiếng trên thế giới, họ cũng dành rất nhiều giờ đồng hồ để luyện tập trước khi bước lên sân khấu. Vì vậy, nếu như bạn mới đang bắt đầu công việc này, thì bạn cần đảm bảo bạn dành ra 5 giờ, 10 giờ, thậm chí nhiều hơn thế để chuẩn bị trước mỗi một bài nói. Hãy nhớ rằng, practice makes perfect. Không có một con đường tắt để đi đến sự xuất sắc nếu như không có sự khổ luyện. Các bạn chắc hẳn đã nghe tới quy luật 10.000 giờ rồi phải không ạ? Để có thể đạt đến trình độ xuất sắc, để có thể đạt được đến trình độ bậc thầy, thực sự nhuần nhuyễn ở một kỹ năng nào đó, bạn cần đầu tư ít nhất 10.000 giờ đồng hồ. Vì vậy, nếu như bạn thực sự nghiêm túc và mong muốn trở thành một người nói trước công chúng xuất sắc, hãy đảm bảo bạn dành thật nhiều thời gian cho sự chuẩn bị và luyện tập. Để khi bạn đứng trên sân khấu, đứng trước đám đông, bạn thực sự sẵn sàng để truyền tải thông điệp của mình. Bạn biết chính xác bạn sẽ nói gì và nói như thế nào. Bạn biết chính xác những động tác trên cơ thể và những biểu cảm trên nét mặt của bạn sẽ ra sao. Các bạn thân mến, có một điều rất quan trọng bạn cần ghi nhớ ở đây, đó là thời gian bạn đứng trên sân khấu chính là thời gian bạn tạo ra giá trị cho bản thân bạn và cho người nghe. Vì vậy, hãy thực sự trân trọng thời gian bạn có ở trên sân khấu, dù là trực tiếp hay là online. Tôi không thể kể hết với các bạn tất cả những cánh cửa cơ hội đã mở ra, những mối quan hệ tuyệt vời đã đến với tôi sau mỗi lần tôi xuất hiện trên sân khấu, sau mỗi một lần tôi nói trước đám đông. Nó có thể rất đơn giản là một ai đó nghe thấy tôi nói, nghe được những chia sẻ của tôi, họ cảm thấy đồng điệu và muốn được mời hợp tác và trở thành những người bạn và rồi trở thành những đối tác. Vì vậy, hãy nhớ rằng thời gian của bạn trên sân khấu chính là thời gian bạn tạo ra giá trị. Vì vậy, nó hoàn toàn xứng đáng để bạn đầu tư thời gian và công sức. Tôi không quan tâm bạn sẽ nói trong 1 phút, trong 10 phút hay trong 2 tiếng. Hãy đảm bảo bạn đem 100% năng lượng, đem tất cả những gì xuất sắc nhất của bạn vào 1 phút, 10 phút hay 2 tiếng đó. Và bí quyết thứ 2 để giúp cho các bạn trở thành những người nói trước đám đông tự tin hơn, đó chính là hãy tập trung vào người nghe. Tôi đã từng rất căng thẳng và run sợ mỗi khi bước lên sân khấu bởi vì tôi tập trung vào bản thân mình quá nhiều. Mình nhìn có chuyên nghiệp không? Mình nói có đúng ngữ điệu tiếng Anh hay không? Người khác có cười mình không bởi vì mình nói không đúng giống như người bản xứ? Mình nói có nhỏ quá không? Liệu mình có quên nội dung hay không? Tất cả những suy nghĩ này khiến cho tôi trở nên căng thẳng và run sợ. Bất cứ khi nào bạn nói trước đám đông và tập trung vào bản thân như vậy, bạn chắc chắn sẽ cảm thấy run. Bởi vì bạn lo lắng bị phán xét, bởi vì bạn lo lắng bị đánh giá. Thế nhưng khi bạn chuyển đổi sự tập trung 100% sang những người đang nghe bạn, những khán giả của bạn, và bạn tự hỏi làm thế nào để mình thay đổi được cuộc đời của họ với thông điệp của mình? Làm thế nào để mình truyền động lực được cho họ? Làm thế nào để mình đảm bảo họ sẽ ra về với rất nhiều giá trị? Khoảnh khắc bạn chuyển sự tập trung từ bạn sang người nghe bạn, sự căng thẳng, run sợ sẽ biến mất. Rất đơn giản là như vậy. Và các bạn thân mến, khi bạn bỏ qua tất cả những lo lắng, những sự tập trung vào bản thân mình, đó là lúc mà bạn thực sự kết nối được với khán giả của bạn. Và sự kết nối chính là chìa khóa cho thành công của một bài nói chuyện. Đây là một điểm rất quan trọng mà các bạn cần ghi nhớ. Vì vậy, bí quyết thứ 2 đó chính là hãy tập trung vào người nghe bạn. Và bí quyết thứ 3 để giúp cho bạn trở nên tự tin hơn khi nói trước đám đông đó là hãy hiểu một điều rằng tất cả đều là năng lượng. Vì vậy, hãy tập trung vào việc tạo ra những năng lượng tương tác, năng lượng tích cực cho bài nói chuyện của bạn. Nếu như bạn muốn kết nối với khán giả của bạn, hãy tạo ra năng lượng tương tác, năng lượng tham gia từ phía khán giả. Điều này có nghĩa là gì? Đó là bạn muốn họ trở thành một phần của buổi diễn thuyết. Nếu như bạn xuất hiện trên sân khấu chỉ để giảng bài, chỉ để chia sẻ về những khái niệm, những nội dung nào đó, thì chắc chắn bạn sẽ thấy run sợ bởi vì bạn sợ mình sẽ quên, bạn sợ mình sẽ nói sai.
Thế nhưng nếu như bạn tập trung vào năng lượng tham gia tương tác với khán giả, năng lượng của sự học hỏi, năng lượng của sự chia sẻ và kết nối, dĩ nhiên không khí của buổi nói chuyện sẽ thoải mái hơn rất nhiều. Và khi đó, bạn cũng không còn là trung tâm của sân khấu nữa. Tất cả mọi người có mặt đều là những nhân vật chính. Và như vậy, bạn sẽ không còn cảm thấy căng thẳng. Và một cách mà tôi làm điều này rất dễ dàng, đó là hãy đặt thật nhiều câu hỏi. Ai trong số các bạn tin những điều tôi nói? Ai đồng ý với điều tôi vừa chia sẻ? Ai là người nhận được rất nhiều giá trị từ bài học hôm nay? Hãy giơ tay lên. Tôi yêu cầu mọi người trả lời câu hỏi. Tôi yêu cầu họ thảo luận cùng với nhau. Các bạn thân mến, khi bạn tạo ra được một năng lượng của sự tương tác, của sự trao đổi sôi nổi như vậy, khi bạn tạo ra được một không gian an toàn để mọi người có thể cởi mở, chia sẻ và thảo luận cùng nhau, điều gì sẽ xảy ra? Điều xảy ra đó là bạn sẽ không còn cảm thấy run nữa. Các bạn thân mến, vì vậy, hãy tập trung vào khán giả của mình. Hãy biến họ trở thành trung tâm, thành nhân vật chính của buổi nói chuyện. Hãy tạo ra một không gian, hãy tạo ra năng lượng của sự kết nối và chia sẻ. Đây là 3 bí quyết để không những giúp bạn trở nên tự tin hơn khi nói trước đám đông, mà còn biến bạn trở thành một diễn giả thực thụ. Chúc các bạn thật nhiều thành công và những trải nghiệm ý nghĩa trên hành trình này. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo và hãy luôn luôn nhớ rằng thế giới này cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Workshop Thiết kế cuộc đời sắp tới là một món quà dành cho bạn. Dành cho những ai muốn xây dựng cuộc đời như một kiệt tác và hạnh phúc theo cách của riêng mình.